Ngươi là cái thá gì? Lưu tỷ, chủ căn hộ, dám đánh chó nhà ta? Khu chung cư chúng ta quy định dắt chó phải có dây. Quy định gì? Cục cưng nhà tôi là ai? Ngươi là ai? Tôi nói cho anh biết, chuyện hôm nay chưa xong đâu. Chị Lưu, có chuyện gì mà nổi nóng vậy? Hỏi hắn ta đi. Quản lý, vị chủ hộ này, cô ta. Giang Phong, thằng nhãi này, có biết phân biệt lớn nhỏ không hả? Ta nói cho người biết, mau xin lỗi chị Lưu. Mau xin lỗi, cục cưng của chị Lưu đi, đúng không? Xin lỗi con chó. Mấy người đừng quá đáng quá. Đáng ghét. Bảo ngươi xin lỗi là còn nhẹ đấy, làm cục cưng nhà ta sợ rồi. Ai chịu trách nhiệm? Vâng. Giang Phong, mau quỳ xuống, xin lỗi cục cưng của chị Lưu đi. Tôi không quỳ. Thằng nhãi, ta nói cho ngươi biết, trong khu chung cư này, dù chỉ là một con chó cũng cao quý hơn ngươi. Cái lòng tự trọng đáng thương của ngươi cất đi cho ta, nếu không ta sẽ đánh gãy chân ngươi. Người đâu? Dạ, ấn hắn xuống đất cho ta. Khấu đầu cho Lưu tiểu thư. Khấu đầu đến khi nào hài lòng thì thôi. Thả ta ra. Ngươi quỳ xuống đi. Gia cảnh bần hàn, thân phận thấp hèn, vậy mà còn bị một con chó làm nhục. Bản thân kiếp này sao vẫn thảm như vậy? Vị trí thần tài đã được mở khóa. Giai đoạn 1, nhiệm vụ đã bắt đầu. Xin hãy trong vòng 1 tháng tiêu tán 100 vạn. Thẻ ngân hàng đã nhận được 100 vạn. Quả nhiên đã nhận được rồi. Tiếp theo, chỉ cần hoàn thành lịch luyện trần gian là có thể trở về thượng giới, kế thừa tiên vị. Thằng nhãi này chắc khấu đầu đến ngốc rồi. Chán thật. Cục cưng, chúng ta đi, không chấp nhặt với kẻ ngốc. Từ từ đã Lưu tỷ, giải tán đi, để cho thằng nhãi này tự kiểm điểm lại mình. Có tiền rồi, cũng chẳng cần phải luồn cúi nữa. Bảo vệ này, tôi không làm nữa. Quán karaoke Kim Tôn. Hôm nay tiểu gia ta không có gì khác, chỉ là tiêu tiền. Được rồi Giang thiếu, tôi sẽ sắp xếp cho cậu ngay. Buổi tối tốt lành thưa ngài. Tốt. Tiêu Tiểu Điềm. Tiêu Tiểu Điềm, bạn gái Giang Phong. Giang Phong, sao ngươi lại ở đây? Ngươi không phải nói ngươi tìm được một công việc đàng hoàng sao? Sao ngươi lại ở đây? Ở đây thì làm sao? Lương một đêm ở đây còn nhiều hơn lương cả năm của một tên bảo vệ thối tha như ngươi. Đây là chuyện tiền bạc sao? Ngươi đây là đang tự làm nhục mình. Giang Phong, ngươi gan to ra rồi còn dám mắng ta. Nếu không phải ngươi vô dụng, cái gì cũng không có, thì lão nương cần gì tự mình ra mặt chứ? Ta cũng có tiền. Bạn trai người ta biết mua cho vợ mình túi xách, quần áo. Còn ngươi thì sao? Ta nói cho ngươi biết nhé, với cái thứ quan tâm rẻ mạt của ngươi đi. Tình yêu là cần vật chất để duy trì, hiểu không? Tình yêu không tiền, chỉ là một đống cát rời rạc. Ta có tiền đấy. Ngươi có cái gì chứ? Giang Phong, trong túi ngươi có mấy đồng? Tưởng bà đây không biết sao? Ta nói cho ngươi biết, Vương thiếu phòng 888 bên cạnh đã hứa mua cho ta một cái đồng hồ vàng trị giá 10 vạn đồng. Ngươi có không? Vương thiếu hoa, thiếu gia Vương gia. Tiểu Điềm. Vương thiếu, sao ngài lại đích thân đến đây vậy? Chẳng phải người ta đã nói lát nữa sẽ đến tìm ngài sao? Thằng cha này là ai vậy? Vương thiếu, cái đồ đáng ghét này cũng chỉ là bạn trai cũ của em thôi mà. Người ta chẳng qua là thấy anh ta trông trắng trẻo xinh xắn, chơi đùa thôi mà. Hóa ra là một đứa ngốc. Sao nào, chạy đến đây bắt gian sao? Vậy thì thật không khéo rồi. Chúng tôi vừa xong việc. Ngươi dám đánh ta? Giang Phong, ngươi muốn ngủm hả? Ta
Ta đánh chính là đôi gian phu dâm phụ, không biết xấu hổ này. Nam Dung Tuyết, chủ tịch tập đoàn Dung Tuyết. Nam Dung Tuyết tổng tài, đêm khuya đến quán karaoke là vì chuyện gì vậy? Nói cho chúng tôi biết đi, tiết lộ chút đi. Đến bắt gian vị hôn phu của tôi. Hôm nay, ai nhổ vào nó một bãi nước bọt, ta cho 1 vạn. Tát một cái, ta cho 10 vạn. Ai mà phế được nó cho ta, ta cho kẻ đó 100 vạn. Ta khinh. Giang Phong, ngươi đúng là đồ tiện nhân bẩm sinh. Ở cùng với ngươi thật mất mặt. Lại đây, tiếp tục đánh cho ta. Tiền, ta bao nhiêu cũng có. Ngươi nói xem, ngươi đắc tội với ai không đắc tội, lại cứ đắc tội với Vương Thiếu. Ngươi muốn ngủm phải không? Ta muốn ngủm sao, tin không? Ta phế ngươi trước, rồi cho ngươi xem cho rõ ta chơi đùa tiểu điềm thế nào. Ta lấy mạng ngươi. 100 vạn này không ai lấy sao? Được, tự ta ra tay. Giữ chặt nó cho ta. Dừng tay. Dung Tuyết, sao cô lại đến đây? Chụp cái gì mà chụp, cút xéo. Vương Thiếu Hoa, người đây là đang làm cái gì? Chúng ta cùng nhau uống rượu, đùa chút thôi mà. Nam Dung Tuyết, cô dám sai bảo vệ đánh tôi? Chỉ là một con chó nuôi mãi không quen mà thôi. Đánh thì đánh thôi, thông báo xuống bãi miễn chức vụ tổng giám đốc của Vương Thiếu Hoa ở tập đoàn Dung Tuyết. Nam Dung Tuyết, cô dám bãi chức tôi? Tôi là vị hôn phu của cô đấy. Vị hôn phu thì đã sao? Từ hôm nay trở đi, hôn ước giữa chúng ta hủy bỏ. Được, hủy bỏ hôn ước, bãi chức phải không? Cô chắc không quên lúc trước tại sao lại cầu xin nhà họ Vương chúng tôi đầu tư, phải không? 3 ngày, cô dám sa thải tôi, tập đoàn Dung Tuyết sẽ đứt gãy chuỗi cung ứng vốn. Từ nay về sau, tập đoàn Dung Tuyết, sinh hay tử, đều không liên quan đến người nữa. Chúng ta đi. Nam Dung Tuyết, đứng lại đó. Nam Dung Tuyết, không sao chứ? Vương Thiếu Hoa, anh dám ra tay giữa chốn đông người. Chỉ là một con chó giữ cửa mà thôi. Vương Thiếu nhà chúng tôi đánh hắn là còn coi trọng hắn đấy. Vương Thiếu, con đàn bà này dám đánh tôi. Cô là cái thá gì? Cũng dám lên mặt dạy đời tôi. Vương Thiếu Hoa, nợ giữa chúng ta vẫn chưa tính đâu. Tính. Đồ bảo vệ thối tha. Anh có tư cách gì mà tính sổ với tôi? Bảo vệ. Vậy bạn trai của Nam Dung Tuyết tôi có tư cách không? Thế nào? Anh ấy bây giờ là bạn trai của tôi rồi. Nam Dung Tuyết, cô bị điên sao? Tìm một tên bảo vệ làm bạn trai. Bảo vệ thì làm sao? Anh ấy chăm chỉ, cần cù cầu tiến, còn hơn cô chỉ biết chui gầm rừng đàn ông, đôi đàn bà hư hỏng hơn nhiều đấy. Vương Thiếu, hơn nữa, anh ấy da trắng, trẻ măng, đẹp trai biết bao. So với lão già nào đó, mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Vớ vẩn. Hắn ta chỉ ham tiền của cô thôi. Con đàn bà bên cạnh anh chẳng phải cũng ham tiền của Vương gia anh sao? Hơn nữa, ham tiền thì đã sao, phục vụ tốt thì tôi cũng cho cô. Hơn nữa Vương Thiếu Hoa anh là cái thá gì? Anh ấy bây giờ là bạn trai của tôi. Anh có tư cách gì mà nói anh ấy? Đi thôi, chúng ta đến chỗ khác uống. Nam Dung Tuyết,
Tôi nói cho cô biết, nếu hôm nay cô dám dẫn người đi, chính là đối đầu với Vương gia chúng tôi. Ngươi đừng hối hận đấy. Hối hận? Vương Thiếu Hoa, hôm nay ta cho dù có phải ném hết tiền cho hắn, ta cũng sẽ không cho ngươi một xu. Ngươi biết tại sao không? Bởi vì ngươi không xứng. Được lắm Nam Dung Tuyết, ngươi sẽ đến cầu xin ta. Không có ta, ngươi đừng hòng lấy được hồ sơ dự thầu của Lâm gia. Tập đoàn Dung Tuyết cứ chờ mà phá sản đi. Vương Thiếu Hoa, ngươi nghe cho kỹ đây. Cho dù không có ngươi, 3 ngày sau buổi đấu thầu của Lâm thị ta vẫn có thể trúng thầu. Cứ chờ xem. Chúng ta đi. Chuyện hôm nay thật sự rất cảm ơn anh. Nếu không có anh, tôi cũng không thể hả giận được. Được quen biết cô cũng coi như là vinh hạnh của tôi. Đúng rồi, đây là danh thiếp của tôi. Sau này có việc gì cứ tìm tôi. Nếu có cần gì, việc gì tôi cũng có thể giúp. Tất nhiên. Tôi có việc phải đi trước. Alo, 100 vạn giúp tôi làm một bản kế hoạch dự thầu cho Lâm gia. Chúc mừng Giang Phong hoàn thành giai đoạn 1 nhiệm vụ thần tài. Bước tiếp theo, số tiền tiêu xài sẽ tăng đột biến. Mời ngài trong vòng 20 ngày tiêu 100 triệu. Thẻ ngân hàng nhận được 100 triệu. Tổng tài 3 ngày rồi mà chúng ta vẫn chưa đưa ra được phương án dự thầu phù hợp. Lần này vụ thầu của Lâm gia e rằng chúng ta đi đến hội trường đấu thầu trước đã. Cứ làm hết sức, còn lại nghe theo số phận. Vâng. Hội trường đấu thầu. Làm gì đấy? Thư mời của anh đâu? Phải có thư mời mới được vào. Thư mời thì tôi không có. Nhưng tôi là do Chủ tịch tập đoàn Dung Tuyết, Nam Dung Tuyết mời đến tham dự. Không tin thì anh cứ gọi cho cô ấy hỏi xem. Ta khinh nữ tổng tài xinh đẹp của tập đoàn Dung Tuyết khắp Vân Thành, ai mà chẳng biết, ai mà chẳng hay. Loại người nghèo kiết xác như anh, làm sao cô ấy có thể quen biết được? Này, đã quen biết rồi thì gọi cho cô ấy đi, chẳng phải sẽ biết ngay sao? Anh không có số liên lạc sao? Tôi gọi. Anh cũng không tự xem lại mình là cái thứ nghèo hèn gì. Cút ngay cho tôi. Đồ mắt cẩu xem thường người khác. Là một bảo vệ mà anh lại ganh ghét, gây khó dễ, thật là làm ô nhục cả ngành nghề. Anh dám mắng tôi, vậy thì đừng trách tôi không khách sáo. Dừng tay. Tuyết tổng, có một tên ăn mày hôi hám ở đây. Tôi sẽ giúp ngài đuổi hắn ra ngoài. Sao ngươi lại ở đây? Tham gia hội đấu thầu thôi. Là một cuộc giao dịch thế nào? Cho tôi vào trong. Phương án của hội đấu thầu tôi nắm chắc rồi. Ngươi. Được rồi. Tuyết tổng, đây, vị này là vị Giang tiên sinh này là người của tôi. Đúng là người mù mắt rồi. Ngươi cũng dám cản hắn? Xin lỗi Giang tiên sinh, vừa rồi là tôi thất lễ với ngài, tôi cầu xin ngài tha thứ cho tôi. Đi thôi. Tuyết tổng, tôi nghe nói Lâm gia đã ký hợp đồng với Vương Thiếu Hoa rồi. Ngầm quyết định là Vương thiếu gia rồi. E rằng lần này chúng ta sẽ thua. Điều kiện của tập đoàn Dung Tuyết các vị hoàn toàn phù hợp với điều kiện của Lâm gia. Hội đấu thầu lần này thuộc về ai? Thật sự chưa chắc chắn. Này, ngươi không phải là tên bảo vệ nhỏ ở quán bar hôm đó sao? Các ngươi đợi ta ở đây, ta bảo đảm ngươi thành công. Phòng nghỉ của Lâm gia. Kẻ nào dám xông vào phòng nghỉ của Lâm gia chúng ta? Này, ta tên Giang Phong. Ngươi không cần biết ta là ai. Ngươi chỉ cần biết ta đến đây để cho Lâm gia các ngươi một cơ hội giàu sang. Giàu sang? Ở Vân Thành chưa có ai dám nói. Trước mặt Lâm gia chúng ta là ban phát giàu sang. Vậy sao? Trong thẻ này có 100 triệu. Ngươi có thể kiểm tra trước. Không cần kiểm tra. Nhưng mà 100 triệu cứ thế tặng cho tôi sao? Đương nhiên là có điều kiện. Nhưng mà đối với Lâm gia các ngươi mà nói lại là một chuyện tốt khác. Ý gì? Đây, phương án đấu thầu, bản kế hoạch tinh diệu và hoàn chỉnh như vậy. Giang tiên sinh, tôi đối với ngài càng ngày càng hứng thú.
Lâm gia đặt chân ở Vân Thành bao nhiêu năm nay, đối với danh tính của ngài thật sự là rất xa lạ. Hội đấu thầu lần này quả thật chỉ muốn làm cho có lệ thôi. Bởi vì trước khi bản kế hoạch của ngài xuất hiện, chỉ có Vương Thiếu Hoa của Vương gia là tương đối hài lòng. Vương Thiếu Hoa so với bản kế hoạch của tôi thì kém xa lắm. Được thôi, vậy thì hủy bỏ tư cách nội định của bọn họ đi. Bản kế hoạch này tôi định đưa cho Nam Dung Tuyết của tập đoàn Dung Tuyết. Nam Dung Tuyết chính là người Vân Thành đệ nhất mỹ nữ tổng tài. Ra là vậy, tôi hiểu rồi. Tiêu đề tối nay nhất định thuộc về tập đoàn Dung Tuyết. Lần này thật sự đa tạ ngài. Tập đoàn Dung Tuyết ngày càng hưng thịnh, chớ có quên chúng tôi nhé. Ngươi làm gì vậy? Chai sâm panh thượng hạng này bị hắt lên người đàn bà xấu xa rồi. Ngươi còn đang đợi tên phế vật trai bao kia sao? Ta nghe nói ngươi còn tuyển hắn làm trợ lý nữa. Thật là buồn cười ngủ mất. Ngươi đừng có tưởng tên phế vật đó thật sự có thể thay đổi kết quả tối nay chứ. Phải đó, người khác tối nay chẳng qua cũng chỉ là làm nền cho Vương Thiếu thôi. Ngươi đừng có cười sớm quá. Đừng tưởng ta không biết. Ngươi sắp bị các cổ đông của ngươi hỏi tội rồi. Đến lúc đó ngươi chính là tội đồ khiến tập đoàn Dung Tuyết phá sản. Mẹ ngươi cả đời này cũng sẽ không nhắm mắt được. Vương Thiếu Hoa, ngươi uy hiếp ta. Uy hiếp ngươi? Nam Dung Tuyết, ta nói cho ngươi biết, không có Vương gia ta, ngươi cái gì cũng không phải. Nam Dung Tuyết, ngươi xem cho kỹ. Đây là cái gì? Đây là hợp đồng trúng thầu của Lâm gia. Ngươi, hợp đồng của ngươi đều là giả. Làm sao khiến Nam Dung gia sụp đổ đây? Ngươi chẳng qua chỉ là tên trai bao được Nam Dung Tuyết bao nuôi, cũng dám chất vấn hợp đồng Lâm gia đưa cho ta. Đừng nói bậy. Lần đấu thầu này chúng ta thua rồi. Đi thôi. Cuộc đấu thầu chưa thua, tin tôi đi. Sắp ngủm rồi còn dám cứng miệng. Ta nghĩ hai người các ngươi mau quỳ xuống. Quỳ xuống cầu xin Vương Thiếu đi. Cuồng vọng như vậy, ngươi còn có thể khiến tập đoàn Dung Tuyết sống lại được sao? Đúng vậy. Đương nhiên rồi, hợp đồng của Lâm gia bây giờ đã giao cho ta. Tập đoàn Dung Tuyết chắc chắn sẽ sụp đổ. Vậy sao? Nhưng mà Lâm phu nhân vừa mới nói với tôi, người trúng thầu mới là Nam Dung Tuyết. Nhảm nhí. Lâm phu nhân rõ ràng là ưng ý. Phương án của Vương Thiếu chúng tôi còn đặc biệt ký hợp đồng rồi. Sao có thể chọn Nam Dung Tuyết chứ? 5 phút Lâm phu nhân sẽ mang hợp đồng mới cho Nam Dung Tuyết tới đây. Ngươi tưởng ngươi là gia chủ Lâm gia sao? Giang Phong, Lâm gia là gia tộc đế đô đấy. Lâm phu nhân, tên phế vật này quấy rối hội nghị đấu thầu, còn dám sỉ nhục bà trước mặt mọi người. Tôi sẽ phế hắn ngay lập tức. Ngài, Vương Thiếu, Giang tiên sinh, anh thay tôi công bố kết quả đấu thầu rồi sao? Tôi đã nói rồi, nhưng họ không tin. Lâm phu nhân, chuyện này câm miệng. Xem ra người Vân Thành 2 năm nay thụt lùi không ít. Ngay cả tên ngốc như anh cũng có thể thay tôi tuyên bố mọi chuyện rồi. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài. Vả miệng. Lâm phu nhân, tha mạng. Bà nghe tôi giải thích đã. Om sòm. Vả miệng. Lâm phu nhân, đợi tôi với Vương Thiếu. Vương Thiếu, tôi tuyên bố người chiến thắng cuối cùng của hội nghị đấu thầu tập đoàn Lâm Thị là tập đoàn Dung Tuyết. Chúc mừng cô Tuyết tổng. Giang Phong, anh có chuyện gì giấu em phải không? Sao em lại hỏi vậy? Lâm gia vốn đã nội định Vương Thiếu Hoa, cuối cùng lại đổi thành tôi. Anh dám nói không phải anh giở trò quỷ? Coi như là vậy. Tôi đã đi tìm người phụ trách của họ. Họ rất hài lòng với phương án của em. Thật sao?
Chúc mừng Giang Phong hoàn thành giai đoạn 2 nhiệm vụ tiên vị thần tài. Bước tiếp theo, số tiền tiêu xài tăng đột ngột. Mời ngài trong vòng 15 ngày tiêu 1 tỷ. 1 tỷ đã được chuyển vào thẻ ngân hàng. Đúng vậy, chúng tôi rất hài lòng với phương án của tập đoàn Dung Tuyết. Hơn nữa, ngân sách cô cứ việc điền. Tôi còn muốn báo cho cô một tin tốt. Mời Lâm phu nhân nói 3 ngày nữa người của Đế Đô Thế Gia sẽ đến Vân Thành chúng ta. Khi đó tại đại hội thời trang, họ sẽ chọn công ty thiết kế đứng đầu để đầu tư. Người của Đế Đô Thế Gia đều sẽ đến sao? Đúng vậy. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được đắc tội với người của Đế Đô Thế Gia. Hiện trường tổng duyệt đại hội thời trang. Tập đoàn Dung Tuyết này sao mà vẫn chưa phá sản nhỉ? Nhờ phúc của Vương tổng, tập đoàn Dung Tuyết bây giờ phải nói là đang phồn thịnh lắm. Phồn thịnh sao? Ta thấy sắp phải đối mặt với tai họa ngập đầu rồi. Vương Thiếu Hoa, ngươi có ý gì? Ý gì? Xem ra Tuyết tổng đến giờ vẫn chưa biết vấn đề lớn mà mình đang phải đối mặt sao? Hai người các ngươi lại muốn giở trò gì nữa đây? Hai đứa ngu ngốc, tôi sẽ nói cho các người biết ngay bây giờ chuyện gì đã xảy ra. Chúng tôi nghe nói lần này đại hội thời trang của tập đoàn Dung Tuyết không chuẩn bị được người mẫu nào cả, cho hỏi có đúng không? Tập đoàn Dung Tuyết chẳng quan tâm gì đến đại hội thời trang lần này, chẳng lẽ cũng không coi Thế Gia Đế Đô ra gì? Tập đoàn Dung Tuyết lần này làm sao vậy? Bình tĩnh nào. Tôi cũng chưa nhận được tin, nhưng tôi dám đảm bảo tập đoàn Dung Tuyết chúng tôi đối với đại hội thời trang lần này nhất định sẽ dốc toàn lực. Alo, Tuyết tổng, những người mẫu mà tập đoàn đã định trước hôm nay đều không đến. Cái gì? Người mẫu của tập đoàn sao lại không đến? Nam Dung Tuyết, tao đã bỏ vốn đào hết người mẫu của công ty ngươi sang đây. Bây giờ ở Vân Thành ngươi không tìm được một người mẫu nào đâu. Ngươi tiểu nhân hèn hạ. Lần trước các ngươi làm ta mất mặt ở Lâm gia như vậy, lần này ta sẽ bắt các ngươi trả gấp đôi. Đại hội thời trang vẫn chưa bắt đầu, ai thua ai thắng vẫn chưa chắc chắn được. Nam Dung Tuyết, giả cổ đông tập đoàn Dung Tuyết. Nhìn ngươi kìa, làm cái trò khỉ gì thế này? Người mẫu cũng chẳng thấy đâu. Tập đoàn Dung Tuyết sớm muộn gì cũng hủy hoại trong tay cô. Bình tĩnh lại nào, tôi nhất định sẽ giải quyết chuyện này. Nghĩ cách đi. Dịch cổ đông tập đoàn Dung Tuyết. Người mẫu của tập đoàn bây giờ chạy hết rồi. Ngày mai đại diện của các thế gia Đế Đô sẽ đến hội trường. Tôi xem cô làm sao mà kết thúc đây. Phải đó, chính là tên mặt trắng này. Chỉ tại hắn mà Vương gia mới ra sức chèn ép chúng ta. Tống cổ hắn đi. Giang Phong, yên tâm, tôi tự có cách. Công ty người mẫu, Hoàng Nhiên, bà chủ công ty người mẫu. Người mẫu của công ty chúng tôi đã bị Vương gia mua hết rồi. Bây giờ không còn một người mẫu nào cả. Một công ty người mẫu có quy mô sánh ngang với Đế Đô, bây giờ ngay đến một người mẫu cũng không điều ra được. Xin lỗi Giang tiên sinh, khéo tay hay làm cũng khó mà làm nên cơm cháo gì. Nếu không có gạo, ngài đừng làm khó tôi nữa. Tôi thêm tiền. Vương gia thế lực lớn, tài chính hùng hậu, chuyện này không phải anh có thể nhúng tay vào đâu. 100 triệu. Giang tiên sinh, tôi đã nói rồi, đây không phải là vấn đề tiền bạc. Vậy 500 triệu. Chỉ cần ngươi đồng ý, 500 triệu này tất cả là của ngươi. 500 triệu. Cái này, ý ngươi là 500 triệu không đủ. Vậy thì 1 tỷ. Không, Giang tiên sinh, ý tôi là ngài xem, tôi làm người mẫu cho các ngài, được không? Ngươi đại hội thời trang. Nam Dung Tuyết, tôi thấy ở đây cũng không có người mẫu của tập đoàn Dung Tuyết. Ngươi sẽ không vẫn chưa tìm được chứ? Tập đoàn Dung Tuyết, Lý lão, người của Lý gia ở Đế Đô, thế mà lại không mời được người mẫu nào đến. Cái tập đoàn Dung Tuyết này nhìn là biết không để tâm đến mọi người. Ngay cả người mẫu thời trang cũng không trưng bày. Chư vị, đại hội thời trang năm nay bây giờ bắt đầu.
Tiếp theo là người mẫu của tập đoàn Dung Tuyết, đến để trưng bày thời trang của mình. Nam Dung Tuyết tiểu thư, xin hỏi quý công ty không chuẩn bị bất kỳ người mẫu và trang phục nào sao? Cái này, ai nói Dung Tuyết công ty không có người? Tiếp theo xin mời người mẫu của Dung Tuyết công ty lên sân khấu biểu diễn. Sao lại là cô ta? Hoàng tổng là người mẫu nổi tiếng nhất Vân Thành. Nói về chất lượng, không ai sánh bằng cô ấy. Không ngờ tập đoàn Dung Tuyết lại mời Hoàng lão bản đến làm người mẫu. Thật là dụng tâm. Xem ra quán quân của đại hội thời trang lần này là tập đoàn Dung Tuyết. Chư vị, cái tập đoàn Dung Tuyết này chỉ là một doanh nghiệp thôn quê. Bọn họ chỉ là may mắn mời được Hoàng lão bản đến làm người mẫu. Bọn họ không có người mẫu nào khác đâu. Ai nói chúng tôi không có người mẫu khác? The film was translated and narrated by M Media. Người của ta sao lại lên hết rồi? Đây là chuyện gì đang xảy ra? Căn cứ vào kết quả bỏ phiếu, tôi tuyên bố quán quân của đại hội thời trang lần này là tập đoàn Dung Tuyết. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Ngươi có ý gì? Ta đã bỏ ra nhiều tiền như vậy, chọn người mẫu của nhà ngươi, ngươi lại để hai tên ngốc này trình diễn. Chỉ bằng vài chục triệu ngươi cho. Ta nói cho ngươi biết, vị Giang tiên sinh này là nhân vật các ngươi không thể đắc tội. Ta khuyên ngươi mau chóng xin lỗi rồi cút đi. Hắn chỉ là một tên được bao nuôi. Tiểu Bạch Kiểm, mù mắt ngươi rồi. Giang tiên sinh tùy tiện vung tay cũng là 1 tỷ. Vương gia các ngươi lấy gì mà so với hắn? 1 tỷ? Không thể nào. Hắn chỉ là một tên được bao nuôi. Tiểu Bạch Kiểm, làm sao hắn có thể có 1 tỷ? Nam Dung Tuyết, ta nói cho ngươi biết, tập đoàn Dung Tuyết không có ta, sớm muộn gì cũng sụp đổ. Tập đoàn Dung Tuyết thế nào thì có liên quan gì đến ngươi? Màn trình diễn của tập đoàn Dung Tuyết khá tốt. Lý gia đế đô chúng tôi sẽ đầu tư, Trương gia chúng tôi cũng đầu tư. Được. Chúc mừng Giang Phong hoàn thành giai đoạn 3, nhiệm vụ tiên vị thần tài. Bước tiếp theo, số tiền tiêu xài tăng đột ngột. Mời ngài trong 10 ngày tiêu 2 tỷ. 2 tỷ đã được chuyển vào thẻ ngân hàng. Thời gian ngày càng ngắn, số tiền tiêu xài lại không ngừng tăng theo kiểu tăng đột ngột. Tiếp theo phải làm sao đây? Cái gì? Ngươi nói Bình Kim Văn Thanh Tử đã xuất hiện trở lại phòng nghỉ hội đấu giá. Cha, con nghe cha nói, món đồ mẹ yêu thích nhất lúc sinh thời là Bình Kim Văn Thanh Tử đang ở buổi đấu giá này. Thật sao? Nam Dung Liệt, gia chủ Nam Dung gia. Đúng vậy. Bảo vật này trên thị trường có rất nhiều hàng giả, rất khó phân biệt thật giả. Không biết lần này là thật hay giả. Nam Dung bá phụ, không cần lo lắng. Tử Cương, con cả Từ gia, chắc hẳn vị này chính là Lạnh Thiên Kim. Nam Dung Tuyết, quả nhiên có dung mạo chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn. Hôn sự này ta đồng ý. Hôn sự? Hôn sự gì vậy? Đây cũng là di nguyện của mẹ con. Năm xưa ai có thể tìm được Bình Kim Văn Thanh Tử, ta sẽ gả con cho người đó. Cái gì?
Con không đồng ý. Tuyết Nhi, đừng lo. Đường đại sư. Đường đại sư, bậc thầy giám định bảo vật, là bậc thầy giám định bảo vật mà ta bỏ ra rất nhiều tiền mới mời được. Nghe nói trong lĩnh vực này, ông đã giám định hơn 1000 món cổ vật. Hôm nay bình kim văn thanh từ, chỉ cần được giám định là thật, ta sẽ không tiếc bất cứ giá nào để có được nó. Xin lỗi bá phụ, tôi mạo muội. Tuy nhiên, tôi có thể hứa với ông, cái bình kim văn thanh từ này chỉ là tôi tặng cho nhà Nam Dung chúng ta làm của hồi môn. Chỉ cần bá phụ đồng ý hôn sự của tôi và Tuyết Nhi. Đến lúc đó, Từ Cương phải không? Anh nói xem buổi đấu giá còn chưa bắt đầu, anh đã vội vàng bàn chuyện cưới xin rồi. Anh thực sự thích cô ấy, hay là muốn ngủ với cô ấy? Anh là cái thá gì dám ở đây nói năng bừa bãi? Từ Cương, giới thiệu một chút, bạn trai tôi, Giang Phòng. Giang Phòng, anh chính là kẻ bị nhà Vương cướp mất người phụ nữ, tên bảo vệ ngu ngốc. Sao nào? Anh cũng biết giám định bảo vật sao? Tôi có biết giám định bảo vật hay không không quan trọng, tôi có tiền. Tôi định là buổi đấu giá hôm nay bao trọn gói. Bao trọn gói? Bao trọn gói cái gì chứ? Nói bậy bạ gì thế? Khu nhà họ Từ, trong mắt tôi Giang Phòng này còn chẳng đáng nhắc tới. Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Khẩu khí thật lớn. Nhóc con, đừng ngông cuồng. Hôm nay tôi mà không cho anh đền đến sạch bách. Tôi đây không mang họ Từ. Đền tiền sao? Tuyệt quá. Tôi cầu còn không được. Anh. Hội đấu giá. Quý vị, Nhã Phi Cửu Long Thương hội. Buổi đấu giá của Thương hội Cửu Long, chúng tôi bây giờ bắt đầu. Anh chàng, vừa rồi cậu đã khiến Từ thiếu gia mất mặt. Đợi lát nữa, cậu ta chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua cho cậu đâu. Bá phụ yên tâm. Buổi đấu giá sao, ai trả giá cao hơn sẽ được. Điều này tôi vẫn rất tự tin. Nhưng mà Giang Phòng, bên cạnh Từ Cương có cao nhân đi cùng, cậu được không? Biết hay không biết giám định bảo vật có quan trọng không? Xin mời vật phẩm đấu giá đầu tiên. Đây là vật phẩm đấu giá đầu tiên của Thương hội Cửu Long chúng tôi. Ngọc bích đen, quỷ phụ thần công, ôn nhuận tinh tế, đeo lâu ngày, thậm chí còn có công dụng dưỡng sinh và làm đẹp da. Giá khởi điểm 100 vạn. Mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 10 vạn. Chụp lấy miếng ngọc này tặng cho Tiểu Tuyết cũng không tệ. 1000 vạn. Từ công tử thật là hào phóng. Vậy mà ra giá 1000 vạn. Còn ai muốn tăng giá không? 2000 vạn. Giang Phòng, anh thật sự muốn vì tôi mà đắc tội với Từ công tử sao? Anh chàng này, nhà họ Từ này chính là đại gia tộc trong ngành đồ cổ ở đế đô. Cậu hành xử ngông cuồng như vậy, e rằng nhà họ Nam Dung tôi cũng không bảo vệ được cậu đâu. Đa tạ lòng tốt của lão gia tử, nhưng mà tôi thật sự không sợ cậu. Người đồ ngu ngốc, dám tranh đồ với bổn thiếu gia, người chán sống rồi sao? Sao vậy Từ công tử? Chẳng lẽ ngươi không có tiền trong túi, muốn đe dọa ta sao? Ngươi nói bậy. Ta lại thiếu tiền sao? 3000 vạn, 4000 vạn, 5. Từ công tử, phía sau còn có bình kim văn thanh từ. Chân phẩm như vậy, không cần thiết phải chấp nhận với tên tiểu tử đó. Khối mặc ngọc này đã vượt qua giá trị vốn có của nó rồi. Cứ để hắn ta đắc ý một lát, đợi đến sau này ta sẽ cho hắn ta đẹp mặt. Vị tiên sinh này ra giá 4000 vạn. 4000 vạn lần 1, 4000 vạn lần 2, 4000 vạn lần 3. Thành giao. 4000 vạn. Khối mặc ngọc 4000 vạn này cũng chẳng ra sao. Tuyết Nhi, tặng cho nàng. Ta. Khối mặc ngọc trị giá 4000 vạn, nói tặng là tặng. Người trẻ tuổi này thật là hào phóng. Xin mời vật phẩm thứ hai. Bức Càn Khôn Sơn Thủy Đô này là tuyệt phẩm, được lưu truyền từ 2000 năm trước. Càn Khôn Sơn Thủy Đô, giá khởi điểm 1000 vạn. Bức Càn Khôn Sơn Thủy Đô này là thật hay giả?
Nét vẽ tuyệt thế. Phía trên còn có ấn ghi của các họa sư và đại sư, ngự dụng của các triều đại. Còn chất liệu cũng phù hợp. E rằng đây chính là hàng thật. Nếu bức tranh này là thật thì giá trị phải tăng lên gấp bội. Bức Càn Khôn Sơn thủy đô này họ Từ ta nhất định phải có được. Ta trả giá 5.000 vạn. Ta trả giá 100 triệu. The film was translated and narrated Thằng by nhãi danh. Media. Ngươi không nghe rõ ta nói sao? Ta nói họ Từ ta nhất định phải có được. Từ công tử muốn thì thêm tiền đi. Khỉ gió. Sau khi buổi đấu giá kết thúc, họ Từ ta sẽ khiến ngươi ngủm không có chỗ chôn. Ta trả giá 300 triệu, 400 triệu. Họ Giang kia, ngươi có thôi đi không? Buổi đấu giá này ai trả giá cao hơn thì người đó được. Ngươi muốn thì ngươi thêm tiền, chẳng phải là xong rồi sao? Ta, Từ thiếu gia, bình tĩnh, đừng mắc mưu khích tướng của đối phương. 400 triệu đã vượt quá giá trị thực của bức tranh này rồi. Cứ tiếp tục như vậy, lát nữa tới Kim Văn Thanh Từ Binh. E rằng được rồi, bức tranh này là của ngươi. Hay là tặng cho ngươi đi. Không, đây là do ngươi có bản lĩnh giành được. Ta không nhận của biếu không. Vật phẩm thứ 3 hôm nay chính là Kim Văn Thanh Từ Binh, đã lưu truyền từ lâu đời. Cái này là thật. Thật sự tìm được Kim Văn Thanh Từ Binh rồi. Kim Văn Thanh Từ Binh, do nguyên nhân lịch sử của nó, số lượng hiện vật còn tồn tại rất nhiều. Các triều đại đều có cao thủ làm giả. Vậy thì chiếc Kim Văn Thanh Từ Binh này rốt cuộc có phải là đồ thật hay không? Cần các vị tự mình giám định. Cuối cùng cũng đến lúc ta trổ tài rồi. Giang Phong, ngươi không phải có tiền sao? Có tiền thì đã sao? Ngươi không hiểu giám định bảo vật. Không hiểu giám định bảo vật thì làm sao lấy lòng được mỹ nhân? Liệt thúc, tôi nhớ ngài đã nói, ai tìm được Kim Văn Thanh Từ Binh, người đó sẽ được cưới Tiểu Tuyết phải không? Chỉ cần Kim Văn Thanh Từ Binh này là thật, chuyện hôn sự này ta có thể làm chủ. Ta đồng ý chuyện hôn sự này. Cha, con vẫn chưa đồng ý. Mời các vị tự mình giám định. Đường đại sư, thế nào? Vật này thật giả ra sao? Từ thiếu, cái bình này là giả. Cái gì? Giả sao? Vậy chuyện hôn sự này, Từ thiếu đừng vội. Cái này vẫn còn có kẻ không phân biệt được thật giả. Tôi trả 1.000 vạn. Tôi trả 100 triệu. Anh chàng họ Giang liên tiếp ra tay. Tính đến nay đã chi 500 triệu rồi. Thật là hào phóng. Phải, xem ra anh chàng họ Giang là muốn có được Kim Văn Thanh Từ Binh bằng mọi giá rồi. Từ đại thiếu gia, hôm nay e là phải chịu thiệt rồi. 300 triệu. Giang Phong, những thứ khác ta đều có thể nhờ ngươi, nhưng lần này ta chỉ có thể nói xin lỗi. Tùy ngươi. Vừa hay giúp ta hoàn thành nhiệm vụ tiêu tiền. Từ thiếu, so tài lực với thần tài thật là ngu xuẩn. 600 triệu. 600 triệu lần 1, 600 triệu lần 2. Còn ai trả giá nữa không? 700 triệu. Giang thiếu trả giá 700 triệu. Còn ai muốn trả giá nữa không? Được thôi, nếu đây là đồ thật thì đây chính là cổ vật cấp quốc bảo. 800 triệu. 1 tỷ. Hấp dẫn. Thật sự quá hấp dẫn. Tôi trả 1,2 tỷ. Giang Phong, thế nào? Ngươi còn theo nữa không? Vỏn vẹn 1,2 tỷ cũng dám mạnh miệng. Tôi trả 1,5 tỷ. 1,5 tỷ sao? Được. Giang Phong quả nhiên khí phách. Nhã Phi tiểu thư, còn chờ gì nữa? Không ai trả giá nữa. Giang đại thiếu gia chúng ta ra tay. Còn ai dám trả giá nữa không? Gõ búa đi. Giang Phong tiên sinh trả giá 1,5 tỷ. 1,5 tỷ lần 1, 1,5 tỷ lần 2, 1,5 tỷ lần 3.
Thành giao. Chúc mừng Giang Phòng tiên sinh, đấu giá thành công món đồ của buổi đấu giá này. Vật phẩm đấu giá quý giá nhất, Kim Văn Thanh Từ Bình. Chờ đã, cái Kim Văn Thanh Từ Bình này là đồ giả. Giả sao? Cái này hoàn toàn không phải là đồ cổ truyền đời, độc bản 2000 năm, mà là một bản sao chép thời cận đại. Lịch sử chưa tới 100 năm thôi. Cùng lắm thì cũng chỉ không quá 100 vạn. Giang Phòng, chúng ta trúng kế rồi. Đường đại sư đã nói là giả rồi. E là thật sự là giả rồi. Giang Phòng, cái này là giả. Nếu không thì thôi đừng mua nữa. Cái gì? Người tưởng Cửu Long Thương hội là cái gì hả? Nói không mua là không mua được sao? Chúng ta Từ gia cũng không có cái mặt mũi này. Nam Dung gia các ngươi tính là cái gì? Không mua nữa. Kêu giá mà không mua, theo quy định của Cửu Long Thương hội là phải bồi thường gấp 10 lần tiền vi phạm hợp đồng, tức là 15 tỷ. Nam Dung gia các ngươi bồi thường nổi không? Các ngươi có tiền không? Cái gì? 15 tỷ? Nam Dung gia ta chẳng phải tiêu đời rồi sao? Yên tâm, mua rồi thì mua rồi. Chút tiền này ta vẫn trả nổi. Giang đại thiếu quả nhiên hào phóng. Một món đồ giả cũng bằng lòng bỏ ra 1,5 tỷ. Ghê gớm, thật ghê gớm. Giả thì đã sao? Tiểu gia ta mua đồ chưa bao giờ quan tâm thật giả. Ngươi đập cái bình này đi. Sao? Ta bỏ 1,5 tỷ ra để nghe một tiếng choang. Từ thiếu gia không vui sao? Kỳ lạ, lẽ ra đã tiêu hết 2 tỷ rồi. Sao không có thông báo gì nhỉ? Đó là cái gì? Trong cái bình này sao lại có một cái bình gốm men ngọc vân kim? Chẳng lẽ đây thật sự là bình gốm men ngọc vân kim ở trong cái bình giả này? Không thể nào. Thằng nhãi này đụng độ vận may, sao lại có thể được cái thật? Vương hội trưởng Cửu Long Thương hội đến. Vương hội trưởng, ngài sao lại đích thân đến đây? Vương Trấn Hải, hội trưởng Cửu Long Thương hội. Giá trị của bình gốm men ngọc vân kim này mấy lão già chúng tôi đều biết. Đương nhiên là phải đến chiêm ngưỡng một chút. Cái này sao? Chẳng lẽ cái bình gốm men ngọc vân kim của cậu là giả sao? Không, là cái bình gốm men ngọc vân kim này chất liệu hoàn mỹ tự nhiên, lại còn là xuất phẩm từ tay bậc thầy, hoa văn kim khắc, sắp xếp chỉnh tề. Đây chính là bình gốm men ngọc vân kim thật. Một tên phế vật chọn đầu bỏ đi, sao có thể là thật được? Hay là ông xem lại đi. Tôi là hội trưởng Cửu Long Thương hội đấy. Đồ cổ qua tay tôi không dưới vạn món, chưa từng nhìn lầm bao giờ. Các người cũng dám nghi ngờ tôi. Mà cái bình gốm men ngọc vân kim này giá thị trường ước tính ít nhất 2 tỷ. 2 tỷ? Đây là thứ ông nói là đồ giả sao? Đáng giá 2 tỷ, còn đáng giá hơn mạng ông đấy, ông biết không? Đây chính là Từ gia kinh thành. Không lẽ chỉ vì 2 tỷ mà vỡ trận chứ? Thằng nhãi, ngươi ngủm chắc rồi. Ngươi cứ đợi đấy. Từ thiếu gia, đừng vội đi chứ, cậu còn chưa khấu đầu cho tôi mà. Đây là di nguyện của mẹ em đấy. Không được, cái này quá quý giá, tôi không thể nhận. Anh là bạn trai em mà, cầm lấy. Chúc mừng ngài tiêu hết 2 tỷ thành công. Mở khóa nhiệm vụ tầng tiếp theo. Xin hãy trong vòng 7 ngày tiêu hết 5 tỷ. Thẻ ngân hàng nhận được 5 tỷ. Thứ này thì lấy được rồi. Nam Dung gia chẳng phải tiêu đời rồi sao? Biệt thự Nam Dung gia, cha, rốt cuộc là sao vậy? Giang Phòng, tuy con có tiền, nhưng Từ gia này quan hệ chẳng chịt, bối cảnh hùng hậu, e là sau này con gái ta và con sẽ bị Từ gia trả thù. Chưa chắc đâu. Nếu tiểu huynh đệ đã có thể phát hiện bảo vật thật sự là bình gốm men ngọc vân kim,
lại được giấu trong bình giả này, còn có thể tìm được nhiều thứ tốt như vậy. Ta thấy năng lực giám định bảo vật của ngươi tuyệt không tầm thường. Vương hội trưởng khách sáo rồi. Này, tự ra nhằm vào tiểu huynh đệ. Không biết tiểu huynh đệ có bằng lòng đến Cửu Long Thương hội của tôi làm việc không? Giang Phong, gia nhập Cửu Long Thương hội, đây chính là cơ hội trời ban. Như vậy, ta cho tiểu huynh đệ thời gian suy nghĩ. Cái này là danh thiếp của tôi. Ngươi có nhu cầu gì, bất cứ lúc nào cũng có thể liên lạc với ta. Đây chính là lần đầu tiên Vương hội trưởng đưa danh thiếp của mình cho người khác. Hảo ý của Vương hội trưởng tôi xin lĩnh hội, nhưng mà tôi vẫn muốn tự mình mở công ty. Cũng đúng, Giang tiên sinh này có tài lực của riêng mình, có ý tưởng, điều này rất bình thường. Nhưng mấy ngày nay sẽ có một buổi hội nghị gọi vốn. Ta đề nghị ngươi khi đó có thể đến xem. Đa tạ Vương hội trưởng nhắc nhở. Không ngờ tên ngốc nhà ngươi cũng đến hội trường chiêu thương. Sao lại đến đây làm trò cười hả? Chuyện gì vậy? Lần cá cược trước vẫn chưa thực hiện, lần này vội vàng đến đây để khấu đầu cho ta sao? Ngươi chẳng qua là dựa vào hội trưởng Cửu Long Thương hội chống lưng cho ngươi thôi. Nhưng mà Vương hội trưởng này thật sự là tuổi đã cao, mờ mắt rồi, lại đi bênh vực cho tên ngốc nhà ngươi. Từ Cương, phụ thân ngươi chẳng lẽ chưa dạy ngươi cách tôn trọng tiền bối sao? Vương hội trưởng, nếu ông bênh vực cho tên ngốc này, sớm muộn gì cũng có một ngày ông sẽ hối hận. Đồ ngốc. Hắn là đồ ngốc sao? Vậy ngươi thu hắn thì tính là gì? Loại rác rưởi như hắn sao có thể so với con trai ta chứ? Hoan nghênh quý vị đến với đại hội gây quỹ. Tôi là người chủ trì đại hội lần này, Lý Giai Dương, người phụ trách tập đoàn Ngận Hoạt, cũng là người phụ trách của tập đoàn Ngận Hoạt. Tôi tuyên bố đại hội gọi vốn lần này chính thức bắt đầu. Trước đó, tôi muốn tuyên bố một việc. Doanh số của tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi đã một lần nữa lập kỷ lục mới trên toàn quốc. Không ngờ doanh số của tập đoàn Ngận Hoạt lần này lại cao hơn lần trước. Phải đó, chỉ cần chúng ta nắm bắt cơ hội có được cổ phần của tập đoàn Ngận Hoạt thì đến lúc chia cổ tức đủ cho chúng ta ăn cả đời. Chỉ cần trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Ngận Hoạt thì đến lúc đó đừng nói là Thương hội Cửu Long, mà ngay cả tứ đại gia tộc ở đế đô cũng phải có một chỗ đứng cho từ gia ta. Giang Phong, chúng ta có nên đầu tư vào tập đoàn Ngận Hoạt không? Nhiệm vụ phân phát tài sản lần này là tiêu hết 5 tỷ. Nếu đầu tư toàn bộ vào tập đoàn Ngận Hoạt, ta chắc chắn sẽ trở thành cổ đông lớn nhất. Nhưng sau này, nhiệm vụ phân phát tài sản sẽ khó khăn hơn. Có lẽ sau này sẽ có cái tốt hơn. Cứ chờ xem đã. Ta thấy là tiền tiêu hết rồi. Đến hội nghị gọi vốn này chỉ là làm cho có lệ thôi. Thật nực cười. Ngươi nói cái gì? Được rồi mọi người, bây giờ tôi muốn tuyên bố một việc. Tôi muốn phát phúc lợi cho mọi người. Hai vị này là chư vị. Tại hạ Gia Cát Hắc. Gia Cát Hắc, người phụ trách tập đoàn Kiện Khang. Tại hạ Tư Mã Nhị, người phụ trách tập đoàn Kiện Khang. Tư Mã Nhị, đây chẳng phải hai tên ngốc sao? Hai chúng tôi là người phụ trách của tập đoàn Kiện Khang. Thực phẩm của tập đoàn Kiện Khang chúng tôi sạch sẽ, vệ sinh, tuyệt đối là lựa chọn đầu tư tốt nhất của quý vị. Tuy công ty chúng tôi hiện đang trong giai đoạn thua lỗ, nhưng chỉ cần có hai huynh đệ chúng tôi hỗ trợ, chư vị ở đây muốn làm thủ phủ thế giới cũng chỉ là vấn đề thời gian. Thần thánh vậy sao? Đây chẳng phải rõ ràng là hai ngọa long phượng dù sao? Cái này mà có người tin thì đúng là có mà. Tôi nhớ ra rồi, hai người này chính là đồ ngốc. Hai tên này trước đây là thiếu gia của Tư Mã gia và Gia Cát gia, nhưng từ khi hai tên này khởi nghiệp, gia sản trăm tỷ của cả hai đều bị thua lỗ hết. Gia sản trăm tỷ đều thua lỗ hết. Ai mà dám đầu tư chứ? Đây chẳng phải là tìm ngủm sao? Lúc trước, gia tộc của hai người họ chính là gia tộc lớn nhất đế đô. Gia nghiệp lớn như vậy mà cũng thua lỗ hết. Hai tên này cũng tài thật. Tôi còn tưởng là nhân tài trí sĩ gì đó chứ. Hóa ra là hai tên ngốc. Mau đuổi hai tên ngốc này cút xuống đi. Ai mà thèm đầu tư cho hai sao chổi này chứ? Không đầu tư thì đừng đánh chúng tôi chứ. Chúng tôi đi là được chứ gì. Gia Cát huynh, hình như họ không phải minh chủ của chúng ta. Hay là chúng ta đi thôi? Khoan đã. Dự án này tôi đầu tư
Giang Phong, cậu điên rồi sao? Dự án của hai người họ đều thua lỗ cả. Đồ ngốc hợp với kẻ ngây ngô. Các người cũng xứng đôi đấy. Quả nhiên là đồ bỏ đi, ngay cả đầu tư cũng không hiểu. Phải, quả nhiên, một tên ngốc dựa vào vận may chạm đến tầng lớp thượng lưu, định sẵn không thể thoát khỏi thân phận hạ đẳng và tầm nhìn hạn hẹp của cậu. Giang tiên sinh, đây chính là một dự án đầu tư thua lỗ nặng. Ngài chắc chắn đã suy nghĩ kỹ chưa? Tôi chắc chắn. Tôi muốn đầu tư vào tập đoàn Kiện Khang. Ân công, ngài chính là bá lạc của chúng tôi. Ân công, người tin tưởng hai anh em ta như thế. Hai anh em ta nhất định cho ngươi làm thế giới thủ phú. Giang Phong, ngươi chưa nghe nói hai tên ngốc này làm gì cũng thua lỗ sao? Hơn nữa, bọn họ còn nợ một đống. Đúng, ngươi không nói ta đều quên mất. Cho nên chúng ta mau. Công ty các ngươi còn nợ bao nhiêu tiền? Cái dự án này ta toàn quyền phụ trách rồi. Giang Phong, lão nương bảo ngươi từ bỏ đầu tư, ai bảo ngươi trả nợ hả? Ta tưởng ngươi muốn ta trả hết nợ trước mới có thể khởi công dự án. Thật sự cười ngủng ta rồi. Quả nhiên là mấy tên ngốc. Đúng vậy, gia tộc trăm tỷ cũng thua lỗ. Tên ngốc nhà ngươi còn có thể lấy ra bao nhiêu tiền đây? Tiểu mỹ nhân, thấy tên bạn trai ngốc nghếch này của ngươi chưa? Ngươi không bằng đi theo ta, đợi Từ gia chúng ta một bước lên mây, ta sẽ sủng hạnh ngươi thật tốt. Đồ hèn hạ, đừng chạm vào ta. Ngươi dám đánh ta, thật là không biết điều. Đợi tên ngốc này phá sản, ta sẽ cho ngươi quỳ xuống cầu xin ta. Ai nói ta sắp phá sản? Ngươi điên rồi sao? Ngươi biết tập đoàn Kiện Khang gánh trên mình bao nhiêu nợ không? 1,5 tỷ. Ngươi còn có thể lấy ra thêm 1,5 tỷ nữa sao? Phải, cũng chỉ là một tên ngốc, có chút tài sản mà thôi. Ở đây toàn là những con cá mập thương giới và con cháu thế gia. Ngươi chỉ như ánh đom đóm, sao có thể sánh với chúng ta? Ánh trăng rằm đây. Các ngươi cứ nói cái gì mà con cháu thế gia giàu có lắm. Được, hôm nay ta sẽ cho lũ nhóc con các ngươi thấy rõ cái gì gọi là thần tài. Chỉ bằng ngươi cũng xứng gọi mình là thần tài. Từ gia ta tiêu 500 triệu đầu tư vào tập đoàn Ngận Hoạt. 500 triệu đấy nhé. Từ gia thật là hào phóng. Mỗi lần đầu tư đều là toàn bộ tài sản của một gia tộc bình thường. Đúng vậy, gia nghiệp tích lũy qua mười mấy đời của Từ gia không phải người thường có thể sánh được. Chúng ta phải theo Từ gia đầu tư, đến lúc đó dựa vào cổ tức cũng đủ ăn cả đời. Ta đầu tư 10 vạn, ta đầu tư 20 vạn, ta đầu tư 1.000 vạn. Hiện tại tổng đầu tư của tập đoàn Ngận Hoạt đã đạt 1,5 tỷ. Thấy chưa tên ngốc, chúng ta đã đầu tư 1,5 tỷ rồi. Số tiền này e rằng cả đời này ngươi đều chưa từng thấy qua. Sao nào? Từ gia các ngươi bây giờ còn phải dựa vào người khác đầu tư góp vốn sao? Đúng vậy, ngươi muốn so với Giang Phong còn phải nhờ người khác đến giúp đỡ sao? Điều này không công bằng. Công bằng. Nhân mạch và thế lực của Từ gia ta ở toàn bộ đế đô và Vân Thành, ai ai cũng biết. Chỉ bằng ngươi cũng xứng đấu với Từ gia ta sao? Ta ra 2 tỷ. 2 tỷ. 2 tỷ, làm sao ngươi có thể? Không thể nào. Hắn tuyệt đối đang giả vờ. Loại người nghèo như hắn làm sao có thể có 2 tỷ? Đồ ngu, ngươi dám đuổi chúng ta, mau chóng bồi tội, xin lỗi Từ công tử đi. Giang Phong, ngươi dám động vào người của Từ gia ta, ngươi là chán sống rồi sao? Sao nào, hắn muốn động ta, ta còn không thể đánh trả sao? Từ gia đánh ngươi là phúc khí của ngươi đấy. Đừng có không biết điều, nếu đã cho rằng ta không có tiền, vậy thì xem ta có thể lấy ra 2 tỷ này hay không. Điều tra cho ta, ta muốn xem thử hắn có thể lấy ra được số tiền lớn như vậy hay không. Thật sự có 2 tỷ. 2 tỷ sao? Không thể nào. Cái máy này của ngươi bị hỏng rồi sao? Từ công tử, tôi đã kiểm tra rất nhiều lần rồi. Thật sự có 2 tỷ. Chẳng qua chỉ là 2 tỷ mà thôi. Ngươi dù có chút tài sản thì ngươi cũng chỉ là kẻ hạ đẳng. Ngươi căn bản không biết sự đáng sợ của thế gia đế đô. Đáng sợ thế nào? Ta sẽ tiếp tục đầu tư thêm 500 triệu để phong tỏa canh hậu cần của tập đoàn Kiện Khang. Từ công tử, tôi đi theo ngài. Lý gia chúng tôi nguyện xuất 300 triệu phong tỏa mọi canh tuyên truyền của tập đoàn Kiện Khang. Thượng quan gia chúng tôi lại đầu tư thêm 100 triệu nữa. Nguồn nguyên liệu của tập đoàn Kiện Khang đều sẽ bị hạn chế. Đồ ngu, thấy chưa? Đây chính là thực lực của thế gia đế đô. Giang Phong, nếu bọn họ thật sự phong tỏa những nguồn lực này, chúng ta phải làm sao?
Huynh đệ, người hãy nhân lúc này mà đi đi. Chúng tôi, tập đoàn Kiện Khang tiêu đời rồi. Đúng vậy huynh đệ, ngươi là bá lạc của hai chúng ta. Hai người chúng tôi nhất định sẽ bảo vệ ngươi chu toàn. Chỉ bằng hai người mà cũng đòi bảo vệ hắn chu toàn. Đợi hội nghị kết thúc, mấy người các ngươi một tên cũng đừng hòng đi. Ta nói rồi, các ngươi muốn làm gì? Làm gì sao? Đương nhiên là làm. Còn chưa phân thắng bại đã vội ăn mừng rồi, còn gì để so nữa? Ta có nhiều người thế này, lại có nhiều tiền thế này, còn có quyền phong tỏa tập đoàn Kiện Khang nữa. Ngươi dựa vào cái gì mà so với ta? Ngọa Long, Phượng Sồ, được một người là có thể an thiên hạ. Hôm nay may mắn được gặp cả hai vị, đây chính là thiên ý an bài. Hôm nay ta nguyện xuất thêm 3 tỷ để thông suốt mọi canh, cho tất cả mọi người đều biết tập đoàn Kiện Khang. 5 tỷ, thế này chẳng phải còn nhiều tiền hơn cả Từ ra sao? Bây giờ ai mà có thể bỏ ra 5 tỷ tiền mặt chứ? Ai mà chẳng phải cậu ấm cô Chiêu giàu có chứ? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Mấy người ăn hại, đã nói từ trước là thực phẩm của công ty đừng có cho thêm nhiều hương liệu độc hại và chất bảo quản quá. Như vậy giờ thì người dùng ăn xong ngủ rồi. Hắn nói gì? Ăn xong ngủ rồi. Cái tập đoàn Ngận Hoạt hại ngủ người rồi. Loại doanh nghiệp này sao có thể tồn tại được nữa? Tiền chúng ta đầu tư coi như mất trắng rồi. Ta vừa mới bỏ ra mấy trăm triệu cơ mà. Khỉ gió, đồ của tập đoàn Ngận Hoạt hại ngủ con trai ta rồi. Doanh nghiệp thất đức, ta muốn người đền mạng. Ta đã bảo rồi, sao mùi vị lại ngon thế này? Hóa ra tất cả đều là hóa chất và chất bảo quản cả. Đừng quay nữa. Nghe nói thực phẩm của tập đoàn Ngận Hoạt là do vượt quá liều lượng hóa chất mới gây ngủ người, có phải vậy không? Lý Giai Dương tiên sinh, chúng tôi hoàn toàn dùng nguyên liệu thật. Tập đoàn Ngận Hoạt vì lợi ích mà coi thường mạng người. Xin hỏi quý công ty có thừa nhận không? Lý tổng, tập đoàn Ngận Hoạt chúng ta kiện tụng, thua kiện rồi. Công ty phá sản rồi. Phá sản rồi sao? Cái gì? Lấy mạng thì đền mạng. Hóa ra là đã thêm hóa chất và chất bảo quản. Ta đã bảo, sao không ai mua đồ của chúng ta? Tập đoàn Kiện Khang tuy mùi vị kém hơn một chút, nhưng mà lại dùng nguyên liệu thật. Bây giờ tất cả các doanh nhân đều đã đầu tư vào tập đoàn Kiện Khang. Huynh đệ ơi, người có nghe thấy không? Hình như chúng ta sắp phát tài rồi. Tự ra phá sản rồi. Thế nào, Tự công tử, còn sao nữa không? Giang Phong, tất cả là tại ngươi. Từ ra ta mới dốc hết tiền tất cả vào đó. Ngươi phải ngủ. Muốn ta ngủ? Ta có thể nói rõ ràng cho ngươi biết, hôm nay cho dù ta có đầu tư vào tập đoàn Ngận Hoạt, ta cũng sẽ không phá sản. Tiền đối với ta mà nói chỉ là con số. Người rốt cuộc là ai? Ta chẳng phải đã nói với ngươi rồi sao? Ta chính là thần tài chuyển thế. Ngươi mà so tài lực với ta. Giang công tử, vừa rồi chúng tôi là có mắt như mù. Kỳ thực ngài mới là Trần Long Thiên Tử của Vân Thành và Đế Đô. Đúng vậy, Từ gia kia sao có thể so với ngài? Vậy mong Giang công tử có thể chiếu cố chúng tôi nhiều hơn. Lũ vô lại các ngươi. Cẩn thận, Từ gia khiến các ngươi nhà tan cửa nát, còn khiến nhà chúng ta nhà tan cửa nát. Ngươi đã phá sản rồi, còn dám ở đây sủa bậy. Giang công tử, có cần chúng tôi giúp ngài giải quyết hai tên nhãi danh này không? Đi, thả ta ra. Làm gì vậy? Thả ta ra. Giang Phong, ngươi sẽ không ngủ tử tế. Giang Phong, sao ngươi đột nhiên lại có nhiều tiền thế? Ngươi trước đây chẳng phải vẫn... Thật ra, ta là thần tài chuyển thế. Những thứ này, chỉ cần ta muốn là sẽ có. Ta chỉ có liên tục giải tiền thì ta mới không mất tất cả. Ân công, ta cũng sẽ không phá sản. Từ nay về sau, cậu chính là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Kiện Khang. Tập đoàn Kiện Khang. Giờ thì cô không cần phải lo lắng công ty của mẹ cô phá sản nữa. Cảm ơn. Chúc mừng cậu đã hoàn thành nhiệm vụ tiêu xài 5 tỷ. Nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo, hãy tiêu hết 20 tỷ trong vòng 5 ngày. Thẻ ngân hàng đã nhận được 20 tỷ. Tiền toàn là tiền. Tôi biết tiêu kiểu gì đây.
Làm sao thế thần tài nhỏ của tôi? Lần này lại phải tiêu bao nhiêu nữa đây? 20 tỷ. Ngay thế này thì phải tiêu đến bao giờ đây? Nếu không thì chúng ta cứ phung phí một phen đi. Đúng vậy, phung phí. Giang tổng, mấy người đang làm gì thế? Giang tổng, tuy ngài có rất nhiều tài sản, nhưng nếu ngài cứ phung phí cả ngày, ngồi không ăn hết của để dành, thì số tiền đó của ngài sớm muộn gì cũng sẽ hết sạch. Tiền tiêu hết thì có gì không tốt. Người này sao lại như vậy? Lần này ngài cần tiêu xài 20 tỷ, còn lại 8 tỷ. Hiện tại là thời gian ban đêm. Giang tổng, ngài sao vậy? Không sao, người cứ nói tiếp đi. Là thế này Giang tổng, hiện tại cổ phần của ngài trong công ty chúng tôi đã đạt tới 90%. Là cổ đông lớn nhất của công ty chúng tôi. Ngài có muốn đến công ty chúng ta xem qua không? Đến công ty xem qua, cậu muốn dẫn tôi đi kiếm tiền? Quả nhiên là cánh tay đắc lực của tôi. Công ty này nếu không có hai người, tôi thật sự không làm nổi. Công ty Giang tiên sinh, chú ý hình tượng đấy. Cái đó không quan trọng. Tiên sinh, đây là nhà máy chế biến thực phẩm. Trang phục không chỉnh tề, không hẹn trước, không cho vào. Ta đây chính là giám đốc Gia Cát, Lục Nhân Giả, bảo vệ và giám đốc Tư Mã đến. Cậu nhóc này, vị này là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Kiện Khang chúng ta, là cấp trên trực tiếp của cậu. Ngay cả ông chủ của mình mà cậu cũng không nhận ra sao? Ta thấy cậu là không muốn làm ở đây nữa rồi phải không? Quay lại. Ta cứ thấy cậu nhóc này được đấy. Cậu nhóc tên gì hả? Sếp, tôi tên là Lục Nhân Giả. Lục Nhân Giả, quả là cái tên của người qua đường. Vậy một tháng cậu lương bao nhiêu? Có 3.000 đồng. 3.000 đồng. Công ty chúng ta là công ty gì? Công ty thực phẩm. Cái gì là quan trọng nhất? Đẹp trai vui vẻ. An toàn là quan trọng nhất. Cậu nhóc, vừa rồi tôi thấy cậu chặn tôi với cái khí độ đó. Tôi thấy cậu can đảm lắm. Như vậy đi, tôi đặt cách đề bạt cậu lên làm đội trưởng đội bảo vệ của chúng ta. Lương tháng thì 50 vạn. Hả? Ông nói thật chứ? Dĩ nhiên là thật. Đi lấy tiền thôi. Tiền ở đâu vậy? Lại đây. Thêm cái nữa. Cậu nhóc, lát nữa ta làm đến phòng tài vụ lãnh thêm 1 tỷ nữa. Cậu chỉ cần lo cho chế độ an ninh của công ty chúng ta, cho tôi đâu vào đấy là được. Còn lại tự cậu phân bổ. Má ơi, con thành đạt rồi. Giang tổng, chào ông. Thái độ làm việc tốt đấy. Thưởng. Con trai, mẹ có 5.000 vạn này, phải tiêu xài sao đây? Này Giang tổng, chúng ta đến đây để làm ăn mà. Ông không chỉ không ép lương nhân viên, mà còn cho tiền như vậy. Số tiền này đủ không? Đủ với không đủ gì chứ. Người trẻ chúng ta làm doanh nghiệp, tầm nhìn phải rộng ra một chút. Vậy thì làm sao để điều hành công ty, ông biết không? Tôi nói cho ông biết, chính là cho nhân viên tất cả các chế độ đãi ngộ đều là tốt nhất, đắt nhất. Doanh nghiệp của tôi phải xây ở khu đất vàng tốt nhất, thuê cho tôi nhà thiết kế nước ngoài, ở ký túc xá nhân viên xây cho tôi loại tốt nhất, đắt nhất nhé. Thang máy đi thẳng vào nhà, ít nhất cũng phải 400 mét vuông. Các quang gì đó, mạng rộng vệ tinh gì đó, cái gì kết nối được thì cứ kết nối hết cho tôi. Rồi xây cho tôi một trường quý tộc nữa, giáo trình cứ lấy của Harvard mà dùng. Còn cả phòng khám đa khoa hạng 3 nữa. Toàn bộ 24 giờ túc trực. Chỉ một chữ thôi: đắt. Ngươi nói xem, một doanh nghiệp như vậy sao có thể không thành công được? Ta nói cho ngươi biết, công ty chúng ta chỉ có một tôn chỉ: không cầu tốt nhất, chỉ cầu đắt nhất. Chào Giang tổng. Mau nào, chúng tôi đảm bảo sẽ làm việc thật tốt. Người xem, nhiệt tình ghê chưa? Chào ông chủ. Tốt. Tên nhóc. Chào ông chủ. Tốt. Chào Giang tổng. Tốt, nào.
Giang tổng, số tiền chúng ta mang đến hình như không đủ. Cái gì? Tiền không đủ? Vậy không mau đi rút đi, ta thiếu chút tiền này sao? Đến rồi. Tốt. Cầm số tiền này. Theo chức vụ trong công ty, toàn bộ phát xuống cho ta. Phòng họp hôm nay gọi mọi người đến công ty, chủ yếu là giúp ta quay lại. Chủ yếu là 4 cấp cao của công ty đều quen biết ta. Hôm nay ta đến công ty chúng ta, ta phát hiện bảo vệ dưới lầu chúng ta một tháng chỉ có 3.000 đồng. 3.000, ta hỏi các ngươi, an ninh của công ty chúng ta ai phụ trách? Ngươi nói bọn họ có thể làm việc chăm chỉ không? Chúng ta làm việc vất vả như vậy, tiền kiếm được ít ỏi. Điều này có hợp lý không? Chuyện này không hợp lý. Ngươi xem đi, tiểu thư lễ tân công ty chúng ta, đến cả mỹ phẩm cũng không mua nổi, để người khác nhìn thấy. Không phải là nói ta bóc lột sức lao động sao? Còn hai người các ngươi cũng coi như là cánh tay trái phải của ta. Như vậy đi, tăng lương gấp 100 lần đi. Nhưng mà ông chủ, chúng tôi không có tiền để tăng lương. Đúng rồi, tiểu huynh đệ, lời ngươi nói thật đúng trọng tâm. Ta nói cho ngươi biết, số tiền này đều do ta chi trả. Các ngươi chỉ cần phân phối hết 2 tỷ này xuống, nhất định đừng tiết kiệm tiền cho ta. Ông chủ, tôi được giáo dục đại học, phẩm giá của tôi không cho phép công ty xuất hiện tình trạng lãng phí, lương bổng bất công. Người đọc sách phải không? Ta thích người đọc sách. Này, Giang tổng, ngài nhìn người thật chuẩn. Làm gì vậy? Giang ông chủ, tôi là kế toán công ty bên cạnh. Tôi làm kế toán 20 năm rồi. Không những không được coi trọng, mà còn bị chèn ép lương. Tôi nghe tin bên này, đặc biệt đến phỏng vấn. Kế toán, lại đây. Vậy chắc cô tiêu tiền rất giỏi. Tôi biết một vài nơi đầu tư lớn. Tốt. Chính là cô, ngày mai cô đến làm việc. Giang ông chủ, tôi làm tiêu thụ. Anh nhìn tôi này, hay là biểu diễn xoay một vòng cho ngài xem. Giang tiên sinh, tôi làm thư ký riêng, ngài có việc gì cứ để tôi lo. Không có việc gì thì ngài tìm tôi cũng được, tôi có rất nhiều kinh nghiệm. Ông chủ, tôi làm tài liệu, rất có tay nghề. Được. Tất cả mọi người ngày mai đến làm thủ tục nhập chức cho tôi, tất cả đều làm tốt. Nhường đường nào? Giang ông chủ. Tưởng Long Phượng, nghe nói ngài đây rộng rãi thu nhận hiền tài, tôi muốn thử xem sao. Mẹ ơi, khí chất này, sự suy đồi này, huynh đệ, anh chính là ứng viên thứ 2 để tôi tiêu tán tài sản. Anh đã nghe nói về thành tích của tôi chưa? Không. Tôi nghĩ chúng ta hãy so xem ai hợp cạ hơn. Ngày mai anh đến làm việc đi, nhất định phải đến nhé. Đi làm. Tôi thấy ông chủ như anh cũng đừng làm nữa. Anh chính là ông chủ của tập đoàn Kiện Khang. Đúng vậy, tôi đây. Sao vậy? Mọi người cũng đến để góp vốn sao? Góp vốn sao? Doanh nghiệp rác rưởi như anh cũng đáng để chúng tôi góp vốn sao? Tập đoàn Kiện Khang chúng tôi giá trị thị trường lên đến chục tỷ, chúng tôi là rác rưởi thì các người là cái gì? Còn nói như vậy nữa, tôi gọi bảo an đấy. Một tập đoàn mà ngay cả giám đốc cũng không hiểu tập đoàn rác rưởi, cho dù giá trị thị trường có cao đến đâu, tôi thấy cũng sớm muộn gì cũng phá sản thôi. Phải đấy, đám người tham lam này. Chúng tôi đại phát từ bi cho họ công việc, họ nên tạ đại ân đức của chúng tôi, nỗ lực báo đáp chúng tôi, để chúng tôi kiếm được nhiều tiền, lái xe sang, ở biệt thự, ôm mỹ nữ. Trước đây ở công ty của họ, tôi ngày nào cũng bị chèn ép, bị khấu trừ lương, chế độ 996 hàng ngày, hoàn toàn không sống nổi. 996 là phúc báo của đám người ngu ngốc như các anh. Người trẻ tuổi, đừng có lúc nào cũng nghĩ đến kiếm tiền, khấu trừ lương cũng là vì sự phát triển của doanh nghiệp. Đi làm không thể chỉ vì tiền, phải vì tương lai của các anh phát triển. Đúng thế, tiền đều đưa cho các anh rồi, doanh nghiệp làm sao phát triển? Đều giống như tập đoàn rác rưởi này, chờ phá sản sao? Tôi cũng xuất thân từ tầng lớp thấp,
Nhưng tôi may mắn hơn, vì tôi đã thành công. Nhưng tôi chưa bao giờ quên, con đường này khó khăn đến nhường nào. Cần có người đưa tay ra giúp đỡ một chút. Cho nên, tôi từng dính mưa. Cũng muốn làm chiếc dù che mưa cho họ, mà các ngươi những người này lại muốn bẻ gãy cây dù này. Điều này, ta tuyệt đối không đồng ý. Giang ông chủ, tôi đi làm 10 mấy năm. 1 tháng lương 3.000, tôi làm đã 10 mấy năm rồi. Nhà không mua được, vợ cũng theo người ta chạy mất rồi. Bây giờ, hết sức khó khăn mới có được doanh nhân như Giang ông chủ này. Các người ai dám để cho công ty của ngài ấy phá sản, ta sẽ liều mạng với kẻ đó. Liều mạng, đúng. Đột. Chỉ cần là ở trong công ty của tôi, nhân viên cực khổ làm việc đều được hưởng đãi ngộ nhân viên cấp cao nhất. Chuẩn bị xong chưa? 3, 2, 1, tới đây.